Thành lập năm 2001, trong kỷ nguyên bùng nổ của công nghệ thông tin và kỹ thuật số, Công ty cổ phần phát triển công nghệ TRÍNH đã định hướng phát triển chuyên sâu vào thị trường công nghệ, phục vụ cho các lĩnh vực khác nhau như giao thông vận tải, viễn thông, năng lượng, dầu khí, quản lý tòa nhà, nhà máy sản xuất. Với tầm nhìn phấn đấu, trở thành doanh nghiệp đi đầu trong việc cung cấp các sản phẩm và giải pháp công nghệ chuyên nghiệp tại Việt Nam, TRÍNH đã và đang hoàn thiện mô hình quản lý tiên tiến, xây dựng quan hệ đối tác dài lâu với các khách hàng chiến lược, đầu tư chiều sâu cho nghiên cứu phát triển các giải pháp chuyên dụng. Hơn tất cả, TRÍNH coi trọng chất lượng dịch vụ để đảm bảo tính hiệu quả cao và sự hài lòng của khách hàng khi sử dụng các sản phẩm và giải pháp của chúng tôi. Điều đó được thể hiện rõ nét qua phương châm hoạt động của công ty: đối tác tin cậy, giải pháp chuyên nghiệp, dịch vụ chu đáo. Tham gia vào lĩnh vực in kỹ thuật số, xử lý tài liệu tự động từ năm 2004, TRÍNH đã thiết lập quan hệ đối tác, bán và phân phối sản phẩm và giải pháp của các hãng như Kodak, Xeikon, Asobi. Với đội ngũ kinh doanh và kỹ thuật giàu kinh nghiệm, được đào tạo và cấp chứng chỉ bởi các hãng nổi tiếng từ Mỹ, Đức, Trung Quốc và Singapore, TRÍNH có thể tư vấn giải pháp tối tự động bằng camera tốc độ cao, hệ thống lồng gấp phong bì tự động, giải pháp in bảo mật kỹ thuật số, in mã vạch 1D, 2D, mực đặc biệt, mực không màu, giải pháp in dữ liệu biến đổi công nghệ cao, in sao kê, in bảng kê viễn thông, điện, nước, giải pháp in nhãn mác, tem và bao bì kỹ thuật số trên các chất liệu khác nhau, giải pháp in với các hiệu ứng đặc biệt như in nổi, in nhũ vàng, in phủ cục bộ. Các sản phẩm và giải pháp của chúng tôi đặc biệt phù hợp cho các công ty in công nghiệp, các công ty sản xuất bao bì, các ngân hàng, tài chính, bảo hiểm, viễn thông, bưu chính. Dạ vâng ạ. Như em chia sẻ thì sau phần hội thảo liên quan đến chủ đề ở bên HAIYAA Tech về mã vạch, mã chống giả, sau đây sẽ là phần giới thiệu theo với chủ đề công nghệ ERP dành riêng cho phần mềm bao bì nhãn hàng, đặc biệt là cho các công ty in bao bì lớn đến từ Sistrade, Bồ Đào Nha. Xin kính mời anh Long và đề nghị bộ phận kỹ thuật hỗ trợ kết nối với Miss Maria. Phần tiếp theo phần tiếp theo của chương trình, chúng tôi xin mời chị Valencia, chuyên gia của hãng phần mềm Sistrade, công ty của Bồ Đào Nha. Thì ERP trong lĩnh vực bao bì và nhãn hàng hiện nay không có gì là mới lạ. Có rất nhiều các công ty lớn tên tuổi trên thị trường, SAP, rất nhiều các cái đơn vị khác, IBM cũng có, Microsoft cũng có, người ta làm cái dịch vụ cung cấp giải pháp ERP. Trong Việt Nam cũng có rất nhiều các công ty ở Việt Nam đi tiên phong và cũng đã làm các cái giải pháp ERP trong ngành in. Tuy nhiên với chúng tôi thì chúng tôi cùng hợp tác với hãng Sistrade của Bồ Đào Nha chỉ đi chuyên về ERP trong ngành in và bao bì. Công ty này không cung cấp các cái giải pháp ERP cho ngành ngang, tức là trong sản xuất này, trong thiết bị này, trong ngành in này, trong may mặc. Chúng tôi không làm theo horizontal industry, tức là làm theo ngành ngang. Chúng tôi chỉ tập trung vào lĩnh vực in và in trong in có in bao bì và in carton. Thế thì cái việc tập trung hóa này nó có mấy lợi ích như sau. Thứ nhất là cái chi phí khảo sát và tư vấn của chúng tôi ít hơn rất nhiều, bởi vì đội ngũ các cái chuyên gia tư vấn người ta có rất nhiều năm kinh nghiệm trong lĩnh vực in và bao bì carton. Họ hiểu tất cả những cái vấn đề của khách hàng gặp phải, những khách hàng cũ, những khách hàng mới và những cái gì có thể xảy ra trong tương lai. Và cái thời gian tư vấn khảo sát của họ rất là ngắn. Chính vì vậy cái chi phí triển khai và khảo sát để đưa ra quy trình được gọi là tối ưu hóa. Trong quá trình khảo sát và xây dựng quy trình với các khách hàng ERP, chúng tôi
không những chỉ là đơn vị lắng nghe và làm theo khách hàng, mà chúng tôi còn tư vấn cho khách hàng các quy trình nào hợp lý theo cái quan niệm cũng như cái góc nhìn của chúng tôi. Bởi vì ví dụ như hiện nay xung quanh chúng ta thôi, tại Thái Lan trong vòng 2 năm chúng tôi có 7 khách hàng gọi là top, gọi là không xin phép không gọi là top 7 nhưng 7 khách hàng trong top 20 về in bao bì của Thái Lan đang sử dụng phần mềm của chúng tôi trong ngành bao bì và nhãn hàng. Tại Trung Quốc hiện nay tại thời điểm này chúng tôi đang có 2 doanh nghiệp lớn để in về bao bì và nhãn hàng cũng đang triển khai phần mềm. Và tại Việt Nam chúng tôi đang trong quá trình khảo sát trong một số khách hàng. Chúng tôi hy vọng rằng với cái sự chuyên môn hóa của công ty Sistrade và đội ngũ Tech Pro, cũng xin phép chia sẻ, Tech Pro có một công ty gọi là Tech Pro Software đã được một vài cái giải thưởng liên quan đến công nghệ IT rồi, phối hợp với cả Sistrade đưa và giới thiệu tư vấn các giải pháp ERP này cho khách hàng của chúng tôi, đặc biệt trong ngành in và bao bì. Sau đây xin phép được nhường lời cho chuyên gia của công ty Sistrade có phần giới thiệu bằng tiếng Anh và trong đó có cái phần dịch bằng tiếng Việt. Tuy nhiên nếu cần thiết tôi xin phép thỉnh thoảng có một vài cái lời tóm tắt hoặc là nhấn mạnh để thông tin gửi tới quý vị được rõ ràng hơn. Xin mời chuyên gia. Vanessa, please hand over to you. Hello, good morning everyone, or good afternoon in your case. Once again, I would like to congratulate with the great anniversary of 20 years. And I think since we are already ahead of the time, I would like to start. So as far as I understood, I will carry on with the presentation and you will translate slide by slide. Does this sound good? Okay. Okay. I can do the translation slide by slide. By slide. Okay, perfect. That sounds better. Let's start. Please wait 1 minute. We have some small technical issue here. Sao em? Of course, I will wait. Okay chưa bây giờ? Okay rồi. Good to go. Okay. Good to go. Good to go. Okay, so once again, thank you for joining us and taking your time to see our solution. And today I will present you Sistrade ERP solution and how it can solve the most common problems in the folding carton and corrugated packaging, as well as label converting industry sectors. So Sistrade ERP system covers the entire production process and can improve first the management process and lead to a quicker and better decision making. So let us move to the topics. Okay. Chúng tôi công ty Sistrade, trụ sở chính tại Bồ Đào Nha, xin phép được có cái cảm ơn thời gian và sự tham gia quan tâm của quý vị. Có một thời gian ngắn thôi, khoảng 30 phút thôi, giới thiệu về cái giải pháp ERP trong chuyên ngành, trong ngành in, trong đó là in bao bì, in nhãn hàng. Xin mời quý vị theo dõi. Hand over to you. So we will start with a comparison of vertical and horizontal software. What are the differences between them and what are the main advantages? Then we will discuss a focus on the vertical ERP solution tailored to the needs of printing and packaging manufacturers, responding to the challenges of companies in the field of estimating, technical data preparation, and the production processes of complex products. Then we will talk about smart warehouse management with Sistrade ERP. And then I will present several selected aspects of warehouse management and possible solutions offered by Sistrade. Again, then I will embrace the Industry 4.0, new generation of SCADA concept in the production process, and talking about different ways how to deal with the bottlenecks on the production line and increase both equipment performance as well as employee performance.
through the collection of production data. Over to you. Okay, thank you. Các cái nội dung chính sẽ trình bày. Đầu tiên, chúng tôi xin phép được giới thiệu và gọi là so sánh một chút cái sự khác biệt của công ty Sistrade trong lĩnh vực ERP với các công ty hàng đầu khác họ làm về giải pháp ERP tổng hợp. So sánh, chúng tôi là chuyên ngành ngành dọc vertical, còn các doanh nghiệp khác lớn khác họ làm theo ngành ngang, tức là họ làm trong nhiều lĩnh vực khác nhau. Chúng tôi có một vài so sánh. Thứ hai là chúng tôi xin phép giới thiệu về giải pháp ERP cho các cái bao bì dạng hộp, dạng các tông. Có nhiều module lắm ạ. Tuy nhiên chúng tôi sẽ đi qua một cách tóm tắt nhất các cái module chẳng hạn như estimation này, purchase này, tức là báo giá này, mua hàng này, sản xuất này, planning này, tức là báo giá, mua hàng, sản xuất, lên kế hoạch, bảo dưỡng, human resource, tức là nhân sự, rất nhiều. Nói về ERP thì rất là nhiều. Trong một cái khuôn khổ thời gian như thế này, chúng tôi chỉ xin nói những cái ý chính thôi. Sau đó là chúng tôi sẽ giới thiệu với quý vị về hệ thống quản lý kho thông minh. Đặc biệt trong thời đại 4.0 này, chúng ta đều nói về manufacturing 4.0. Thế thì người đều nói, nhà đều nói. Thế thì chúng tôi cũng ở trong cái xu thế đó, và chúng tôi đang thực hiện các cái giải pháp này bằng những công nghệ gì liên quan tới SCADA, thu thập dữ liệu. Cũng xin phép chia sẻ với quý vị, TechPro là công ty về công nghệ. Hiện nay TechPro có một liên doanh với công ty Advantech của Đài Loan, doanh nghiệp lớn thứ nhất hay thứ hai thế giới về IoT, tên gọi là Advantech Việt Nam. Và chúng tôi đã có những khách hàng lớn trong cái ngành sản xuất, ví dụ như Vinbus, ví dụ như Thaco Trường Hải, là những doanh nghiệp đã sử dụng sản phẩm của chúng tôi, cụ thể là sản phẩm của TechPro và Advantech Việt Nam. Do đó chúng tôi tin tưởng rằng với cái sự hợp tác với Sistrade, chúng tôi có thể có đầy đủ kinh nghiệm cũng như là cái sự nhiệt huyết để đưa ra những cái giải pháp phù hợp với quý vị. Over to you. So let us talk now about the differences between vertical and horizontal market software. So generally, software can be divided into two main subcategories, which are, as I said, vertical and horizontal market software. So let us look closer at what separates them from each other. Horizontal software is designed for use in many different industries and has a wider application and feature variety. Horizontal market software offers a very wide range of features. That is what makes it so versatile through a large number of features. It can find its way in everyday work of most businesses. On the other hand, it does not take the specific needs of any industry into account. Very often, industry companies use one software for managing production processes and another for managing business operations. In vertical market software, it is most common to find the features that will support the processes specific to one industry or sector. It means that the features of vertical market software are designed thinking on the specific area of industry, and they are reflecting the reality of that industry with more accuracy. Over to you. Yeah. Có một cái các cái doanh nghiệp cung cấp giải pháp ERP và họ có rất nhiều giải pháp cho nhiều ngành sản xuất khác nhau. Nếu quý vị vào trong website của những cái hãng lớn, ví dụ như là IBM hoặc là SAP, chúng ta thấy họ có rất nhiều, vài chục cái sản phẩm cho rất nhiều các cái lĩnh vực khác nhau, các module khác nhau. Đấy là một cái thực tế. Nhưng chúng tôi ấy, thì chúng tôi tập trung vào chỉ cho ngành in mà thôi. Chúng tôi hiểu rõ những cái vấn đề trong quy trình, những cái vấn đề, các cái nhu cầu của khách hàng
trong cái hoạt động hàng ngày. Do đó là cái sự khác biệt dẫn đến là các cái tính năng, các cái quy trình mà chúng tôi đề xuất nó sắc và nó cụ thể và nó đem lại hiệu quả cho khách hàng. Chúng tôi không dám so sánh với những hãng khác, cái đấy là để khách hàng đánh giá, nhưng chúng tôi tự tin rằng những cái chúng tôi đang thực hiện là đáp ứng được những cái nhu cầu của khách hàng, và chúng tôi luôn luôn hoàn thiện và update nó. Over to you. Okay, so let us move into another difference is the approach of horizontal market software to the management of sales area or warehouse or stocks, supplier, or even human resources is usually as wide as possible so that it can cover the most markets. Therefore, very often the companies using it can find it a little distant from their everyday reality. Again, vertical market software very often offers a high degree of customization that is focused and developed specifically to solve the challenges related to production or business common to that industry in particular. Over to you. Một cái ý thứ hai, trong quá trình tư vấn và triển khai xây dựng các quy trình trong ERP thì đối với các cái doanh nghiệp triển khai ERP, chúng tôi xin dùng từ là ngành ngang điện, đúng cái từ chị ấy dùng horizontal cho nhiều khách hàng, thì các giải pháp đó có nhiều các module liên quan tới bán hàng, quản lý kho, nhà cung cấp, nguồn nhân lực, vân vân. Thì đối với các doanh nghiệp như chúng tôi làm về ngành dọc vertical thì chúng tôi phát triển hơn một mức nữa, chúng tôi tập trung sâu hơn nữa về các cái vấn đề cụ thể của từng khách hàng trong ngành in nhãn hàng, trong ngành in bao bì. Ví dụ như thế này để các vị thấy, khi về in về bao bì thì khi mà vào cái hệ thống của Sistrade trong cái gọi là module chào giá chẳng hạn, nó có xây dựng sẵn một loạt các cái thư viện, các cái kích cỡ bao bì theo các cái chuẩn khác nhau ở các thị trường khác nhau, và nó làm cho cái công tác, cái nghiệp vụ của cán bộ mà báo giá rút gọn, nhanh chóng. Thì đấy là một cái ví dụ rất là nhỏ thôi để hy vọng rằng là có thể là giải thích những cái ý lớn mà chị đang nói. Chúng tôi thiết kế và cái phần mềm của Sistrade đòi hỏi cái customization rất là sâu, phù hợp với, tức là cái cá nhân hóa, cá thể hóa, phù hợp với các cái yêu cầu phong phú của khách hàng. Over to you. Again, when it comes to user persona, what differentiates horizontal from a vertical market software is actually asking who the potential user is. In this case of horizontal market software, the user can be literally anyone. It is very difficult to define more precisely who will use the software, what kind of knowledge, skills, or background the user has. Okay. However, the concept of user is much narrower when we are talking about vertical market software, as there is much more information about who will use the software, what kind of responsibilities are common to that level of user, what does it allow them? It allows to create a more exact workflow and very often to save time and speed up the response to clients. Over to you. Thank you. Một cái ví dụ khác nữa về cái sự khác biệt đó là cái việc thiết kế cái cấu trúc và phân quyền cho user, người dùng trong hệ thống. Đối với giải pháp của chúng tôi, các cái user, các cái người dùng được thiết kế một cách được cân nhắc đầy đủ
khả năng người dùng đó ở vị trí nào, quyền hạn họ được dùng, họ được làm tới đâu, những quy trình nào họ được thực hiện và những vấn đề khác nữa, rất là sâu, rất là cụ thể, phù hợp với từng vị trí công việc của cái user đó. Còn so sánh với những cái giải pháp khác thì các cái user đó dường như, tôi xin phép là chỉ nói dường như là cái sự phân công và chuyên sâu cho từng cái mức độ trách nhiệm, phân quyền của từng user nó khác với chúng tôi. Tôi không nói là tốt hay xấu, nó chỉ khác với chúng tôi. Chúng tôi làm rất sâu và đi rất sát với nhu cầu khách hàng. Over to you. So horizontal market software very often represents a well-known worldwide solid solution. It is a core management solution. However, when it comes to production area specifically, we should admit that often different industry companies resort to more specific technical software suites, which often might result in complicated integration processes and information can be lost. And here, as vertical market solution is more specific, the integration processes can be skipped and the software focuses on the production process and builds its structure around it, so that every single area is a part of a bigger picture which comes together as one. Over to you. Okay. Trong giải pháp về ERP trong ngành ngang, thông thường các hãng ERP cung cấp họ có một cái lõi sản phẩm, một cái giải pháp lõi. Họ thiết kế chung dựa trên những cái sự hiểu biết và những kiến thức của họ cho các cái ngành sản xuất khác nhau, họ tổng hợp lại. Và khi triển khai thì rõ ràng với các cái đơn vị sản xuất kinh doanh khác nhau, có các quy trình khác nhau, thì họ cần phải làm cái quy trình cá thể hóa nhiều để nó phù hợp. Với chúng tôi thì cái lõi của chúng tôi được thiết kế xung quanh cái quy trình sản xuất thông thường, thông dụng và hay được áp dụng trong ngành in. Do đó tất cả những cái quá trình tích hợp thông tin, chuyển đổi thông tin, thông tin nó được đầy đủ và nói như nào, cái thời gian và chi phí cá thể hóa được giảm, được tối ưu hóa cho khách hàng. Over to you. At the moment of decision making, it is crucially important to take into account the implementation team. Even though there is no doubt that both are bound to have excellent professionals, the industry-related knowledge and experience can be a huge advantage that not only ensures the successful implementation, but also can be an opportunity to learn about the best practices in the sector. Ok. Cuối cùng trong phần mềm ERP thì phần triển khai, đội ngũ triển khai đóng một vai trò có thể nói là rất quan trọng trong sự thành công của dự án ERP. Chúng tôi có những dự án triển khai 6 tháng, 7 tháng, thì cái đội ngũ triển khai đóng vai trò rất quan trọng. Đối với chúng tôi nói rằng đội ngũ triển khai của chúng tôi là những chuyên gia có kinh nghiệm sâu trong ngành in. Họ có thể nắm bắt thông tin nhanh chóng, đồng thời tư vấn và chia sẻ những cái thông tin định hướng và những cái sự kiện đang diễn ra ở những khách hàng khác trong cùng lĩnh vực in ấn, tư vấn ngược lại cho khách hàng. Còn về phía các đơn vị tư vấn ERP khác, chúng tôi phải thừa nhận rằng họ cũng có những đội ngũ triển khai có kiến thức và rất là chuyên nghiệp, nhưng cái sự thông tin và hiểu biết về ngành in thời điểm đó đòi hỏi họ cần phải nên có thời gian để tìm hiểu, để lấy thông tin, thậm chí là khách hàng phải giải thích cho họ quy trình này là gì. Điều đó đã xảy ra. Thế thì ở đây
Cái ý ở đây đó là cái đội ngũ triển khai dự án, implementation team, con người mà đóng vai trò rất quan trọng trong sự thành công của dự án. Over to you. So once covered the differences, let's look what you can usually expect from vertical software. And in this case, Sistrade as a vertical ERP solution is no exception. So constructed from scratch to serve particular printing industry sectors, in case of Sistrade for offset, digital and other printing techniques for cartons and corrugated, for label converting, for flexible packaging sectors, and combining with profound knowledge of the production processes involved. We have hundreds of successful implementations that add to the experience of the team and create added value to the clients. What is more, the prospects and clients can count on new developments and improvements to meet specific issues in all the printing industry sectors. It is also without saying that the new versions launched are adapted to worldwide customer requirements and are regularly updated every trimester in this case. And for that, we invest into constant research and development of new features targeted at changes within the industry, which are certifications, printing techniques, and other. Over to you. Okay. Ví dụ ở đây trên hình ảnh chúng ta có thể thấy giải pháp ERP nó bao gồm rất nhiều các quy trình, các công đoạn của sản xuất. Chúng tôi thiết kế giải pháp này dựa trên kinh nghiệm của chúng tôi và theo các cái chuẩn trong ngành, sử dụng đối với các cái công nghệ in, offset, flexo có, ống đồng có, và trong các cái ứng dụng như là bao bì, nhãn hàng. Thì đây là quý vị có thể thấy trên màn hình cái vòng đời, không phải cái vòng đời mà cái chu trình của một cái sản phẩm, một quy trình sản xuất, nó bao gồm rất nhiều các mô đun và chúng tôi có thể triển khai nó. Trong quá trình triển khai thì nó sẽ có cái dịch vụ gọi là nâng cấp hoặc cập nhật theo cái nhu cầu của khách hàng. Có những vấn đề khách hàng phát sinh thêm thì chúng tôi sẽ cùng ngồi với khách hàng, trao đổi, phân tích nghiệp vụ và phát triển các cái tính năng để phù hợp với họ. Đồng thời chúng tôi cũng cập nhật theo thời gian những tính năng mới cho khách hàng, và những tính năng này có thể được cập nhật cho khách hàng tùy theo nhu cầu của họ có thể muốn cập nhật hay không. Nhưng mỗi một cái release, mỗi một cái update chúng tôi đều áp dụng cho toàn bộ khách hàng trên toàn cầu. Over to you. Okay, thank you. So, what then a vertical software should assure any printing industry company? So over here, let's start with accurate estimates. Much more than estimates of priced products, one should have a tool for estimating specific products able to take into account frequent changes, different product version or additional amounts. Each sector is taken into account. That means that, for example, for cartons and corrugated, among many special features, we include, for example, layout according to industry standards such as ECMA or FEFCO, and possible integration with CED or DXF, or any other structural design software. In addition, estimating assures calculation of all the materials for every manufacturing stage. And that is not only for simple boxes, but also for finished products such as POS or POPs. In short, the products of different complexity levels. Over to you. Ở đây là cái slide giới thiệu về cái module báo giá. Thì cho cái sản phẩm đây là cho hộp các tông. Còn mềm ERP của chúng tôi được thiết kế tạo ra cái sự dễ dàng, thuận lợi. Ví dụ quý vị có thể thấy trên màn hình
có các cái chuẩn sẵn, không những chỉ để đảm bảo cái tính chính xác về sản phẩm được in ra, được tạo ra, mà nó còn cả tính tới cả giá thành của vật liệu. Đối với sản phẩm hộp chẳng hạn, chúng tôi có sẵn các cái thư viện, các cái thông số, các cái hộp theo chuẩn trong ngành. Ví dụ trong ngành thì có chuẩn ECMA hoặc là Xeikon. Thế thì đối với những quý vị đại biểu trong cái ngành bao bì, nhìn những cái chuẩn này là có thể hiểu ngay. Với người sử dụng khi được đào tạo, người ta có thể sử dụng lấy các cái sản phẩm có sẵn này trong cái thư viện để thực hiện báo giá, kết hợp với các thông tin khác về vật liệu hoặc là các cái yêu cầu sau in, làm cho cái quy trình báo giá chính xác, nhanh, thuận lợi và mang tính mở. Over to you. Okay, when it comes to label converting sector, among many options, we offer ink and varnish consumption management tool, or manage all the in-house die cutters, simulate different cost scenarios and other detailed information that label converters require for a full and accurate estimate. Over to you. Ở đây chúng ta thấy vẫn là cái module chào giá và cho khách hàng in nhãn đấy ạ. Họ cũng được xây dựng các cái module phù hợp cho các cái nhu cầu sử dụng của các khách hàng. Chúng ta có thể thấy một số những cái hình ảnh về bình trang rồi bình nhãn, những cái đấy là những cái tính năng rất thông dụng rồi và được sử dụng hàng ngày trong các cái hoạt động kinh doanh của các đơn vị in nhãn, và chúng tôi có sẵn những cái module thiết kế và sẽ được đề xuất và cá thể hóa theo nhu cầu của khách hàng. Over to you. For the sector of folding cartons and corrugated gestures for label converting, Sistrade provides a full range of solutions, covering all the business and production areas. Our ERP solution is modular, and it is comprised of estimating and sales management with all the quotations and cost calculations, shipping, invoicing, management of all the orders from customers, also stocks, purchases, warehouse. The production management is carried out with the production data collection of the job orders, with the scheduling of the production and the industrial costs. So you have everything under the same umbrella of this production management. We also have the financial management solution with the accounting, general ledger, as well as treasury and human resources. We go a little further than just a typical ERP solution and provide business intelligence, web to print, and e-business web portal, as well as equipment maintenance or energy management to measure how much energy is consumed in different production stages. Over to you. Với các quý vị đại biểu có thời gian tìm hiểu về ERP thì nhìn vào đây có thể thấy được rằng là cái giải pháp này họ đưa ra gọi là cho các cái module khác nhau. Còn đối với những quý vị đại biểu mà chưa có thời gian tiếp cận với ERP, tôi xin phép được nói ngắn gọn. Đó là các module sẽ được thiết kế phủ kín toàn bộ các quy trình trong một doanh nghiệp, từ bán hàng, báo giá cho đến giao hàng, xuất hóa đơn, quản lý chào hàng, CRM. Đấy là riêng cái module về estimate gọi là báo giá, rồi đến quản lý kho và mua hàng, các tính năng chi tiết trong đó, quản lý nhà cung cấp, quản lý kho, tồn kho, MRP, rồi đến khi đưa vào sản xuất thì có cái module quản lý sản xuất là production, thì nó có MES, machine electric system, đúng không? MES đúng không? MES này chúng tôi đã vừa làm với Thaco xong. Quản lý sản xuất, MES SCADA và thu thập dữ liệu, các cái máy in
giả sử chúng ta có 20-30 máy in sẽ được cập nhật tình trạng máy, tình trạng job liên tục trên cái dashboard, quản lý về lệnh sản xuất và nhiều tính năng khác nữa. Sau đó tới cái module quản lý về tài chính, cũng có quản lý về accounting. Nếu khách hàng hiện nay đang có phần accounting riêng, tức là phần kế toán riêng, chúng tôi sẽ cung cấp cái API và thực hiện cái công tác tích hợp dữ liệu để chúng ta có thể sử dụng được. Ngoài ra chúng ta thấy với thời điểm hiện nay cái web to print và kinh doanh điện tử đang là cái xu thế. Hiệp hội in ngày mai cũng có cái hội thảo với sự chủ trì tham gia của các cái lãnh đạo của hiệp hội in và các cái chuyên gia đầu ngành, cũng bàn về một cái điểm nhỏ thôi, đó là thương mại điện tử trong ngành in. Thì ở đây chúng tôi có sẵn module để tích hợp với cái tính năng thương mại điện tử. Quý vị có thể nhìn thấy ở dưới cùng bên phải, giải pháp tích hợp web, nó gồm có BI, Business Intelligence, có quản lý dự án và web to print và web portal. Đó là hai cái tính năng chúng tôi chuẩn bị sẵn để có thể giúp cho các đơn vị có thể tích hợp cái phần back end, cái phần sau này với cái giao diện thương mại điện tử. Đón đầu chúng tôi đón đầu cái xu hướng hiện nay. Over to you. So how can we improve the management process? Here I'm presenting different steps because the improvement of production process of folding carton, corrugated or labels can have crucial outcomes for your company. And obviously this all results in less waste and more profit, but equally important in terms of environmental impact. It can contribute to a decrease of consumption of energy, raw material, and the production of waste. For this, we present three main areas leading to improvement, which is estimating, production planning and scheduling, and production data collection. So let us have a closer look at label converting sector and what kind of solution we have to offer in this area. Over to you. Chúng ta thấy rằng riêng về lĩnh vực cái quy trình sản xuất thôi, chúng tôi đã đưa ra những cái quy trình, những cái giải pháp cho các cái module tính giá, tiếng Anh họ là estimation, điều độ và sản xuất, production and scheduling, lên các kế hoạch sản xuất cho các thiết bị, trong toàn bộ các thiết bị, cả trước in, sau in, trước in và sau in. Và đồng thời sẽ có cái module để chúng ta đang biết là cái thời đại này ai cũng gọi là IoT, đúng không ạ, là Internet of Things. Chúng tôi kết hợp với các cái nhà cung cấp như Tech Pro để thiết kế các cái hệ thống thu thập dữ liệu sản xuất từ các hệ thống máy, cho phép thời điểm real time, tức là thời gian thực, online, trực tuyến, thu thập thông tin của toàn bộ hệ thống thiết bị đến tập trung để chúng ta có những cái thông tin để phục vụ cho quản trị. Đấy là cái thiết kế theo 3 module của chúng tôi. Over to you. So with almost daily changes within the label converting industry, it is crucial that the companies are able to adapt to these changes. The label converting sector differentiates itself from the remaining printing industry as it puts emphasis on the technical areas, combined with a parameterized estimating according to the product type compared to real-time production control. The variety of products as well as their quick rotation and compliance with standards imposed by the client from food or pharmaceutical companies lead up to a quite high production complexity and the necessity for quick response. Therefore, it is crucially important to get it right from the very beginning of the production process, that is already from the stage of estimating, where the details matter a lot.
A successful estimating depends on a number of important details. It is necessary to take into account the complexity of each production stage. Over to you. Quý vị thấy rằng là trong ngành in này, bao bì và nhãn hàng nói như vậy thôi, có rất nhiều sản phẩm, có rất nhiều phân đoạn, nhãn hàng nhiều lớp, nhãn hàng tự dính, Charity area, a label, bao các thông này, nhãn màng kho này, walk around này, nhãn hàng dán này, IML là immo label. Mỗi một cái sản phẩm như vậy có những cái quy trình sản xuất khác nhau, đúng không ạ? Thế thì chúng tôi đã triển khai và cá thể hóa theo các cái đặc thù và các cái quy trình riêng của các cái khách hàng của chúng tôi đang triển khai, và chúng tôi áp dụng những kinh nghiệm đó cùng với quá trình khảo sát và tư vấn, tìm hiểu nhu cầu của khách hàng tại thị trường mới tại Việt Nam. Chúng tôi sẽ xây dựng những cái giải pháp và những quy trình phù hợp với cái chi phí tối thiểu, thời gian triển khai ngắn. Over to you. So to give you an idea how the estimating is performed in Sistrade ERP, here you have an example of all the stages necessary to make an estimation. Starting with estimate header, which includes all the customer and product information. So once this information is entered into the system, the user can elaborate an estimate and automatically start an internal workflow by starting to define the Pantone, the CMYK colors, stamping, silkscreen, varnishing, gluing, as you can see. And all this should be what should be used and where, in the front or the back, or on support liner of the product, which is labeled in our case. Okay. Có thể màn hình nó hơi nhòe một chút, tôi xin phép giới thiệu. Đây là một cái screenshot, là một cái chụp màn hình trong cái module tính giá của sản phẩm in nhãn hàng. Chúng ta thấy nó có rất nhiều, đây là đang ở bên trái, chúng ta có nhiều các cái thông tin phục vụ các cái lựa chọn, các cái menu, ví dụ như sản lượng nhãn này, kích thước nhãn này, số nhãn trong một cái repeat này, rồi các cái yêu cầu ví dụ như là vật liệu là gì này, keo dính là gì này, loại giấy này, quá trình trắng cán phủ sau này, chủng loại keo cán này, độ khó của bài in này, mực in là gì này, rất nhiều các cái chi tiết. Bởi vì những cái thông tin này nếu trong ngành thì khi mà làm báo giá thì chúng ta đều phải tính toán tới, đúng không ạ? Nhưng ở đây được hệ thống hóa, được xây dựng dựa trên cả một quá trình gọi là tích lũy kinh nghiệm và triển khai thực tế. Over to you. So all in-house die cutters can be managed, creating and checking technical die cutter parameters. Default die cutter types can be set for each customer, but they can be changed while estimating. Sistrade ERP automatically validates possible machines and suggests a machine for the process, for printing, for stamping, for silkscreen, and die cutter application. However, the user can select any other valid machine. Possibility to have multiple printing stages. Over to you. Chúng ta thấy đây là sau khi triển khai đến phần in, có cái module là sản phẩm trong cái quá trình xây dựng báo giá đấy, phần mềm nó sẽ cho phép ta lựa chọn một cách theo ý mình cho người vận hành, cho cái người sử dụng, hoặc phần mềm sẽ đưa ra những cái khuyến nghị tự động, máy in nào, máy sau in nào sẽ phù hợp với cái bài in này, căn cứ vào tình trạng của máy, căn cứ vào lịch bảo dưỡng của máy, căn cứ vào cái bài in hiện nay máy đang làm.
thì nó đưa ra các cái sự lựa chọn để cái người làm báo giá có thể ngay lập tức lựa chọn là cái bài in này sẽ được sử dụng, sẽ được in ở máy số mấy, sau đó đưa vào cán, sau đó bế cán rồi sau đi ở những máy nào. Nó cho phép làm chuyện đó. Over to you. The system calculates and displays all the possible scenarios and costs according to the machine and cylinder. So the system assumes the machine and cylinder according to the chosen scenario, but the user can always choose another machine or another cylinder. There is another possibility, which is the use is including additional materials or tools such as plates or hot stamping tools or foils or polymers or any other tools. So basically you can add or include any tool that you use in your company. Over to you. Okay. Ở đây quý vị có thể thấy các với cái bài in đó thì có các cái thể hiện thông tin rất là rõ cho phần máy in như thế nào, phần sau in như thế nào, tình trạng vật liệu đang có hay không, thiếu hay đủ, để cho phép người lập báo giá có thể lựa chọn chính xác là cái lịch sản xuất phù hợp với cái đơn hàng này sẽ chạy trên máy nào. Máy ở đây tức là máy in sau in, và nó rất cụ thể ở trên cái giao diện của phần mềm. Over to you. Thank you. So all other operation for additional processes, and you can see such as pre-press, rewinding, inspection, finishing, and shipment can be calculated using a preset value resulting from formulas applied to the data, so that the system is able to automatically calculate the estimated cost and the estimated time. Yet another step before we finish the estimate is checking the detailed estimate cost that takes into account the cost of all stages, grouped by manufacturing stage. Multiple margins can be applied. The system also presents the financial indicators, as you can see here on the screen. Over to you. Chúng ta thấy đây trên màn hình đây, đối với người quản lý thì người ta có thể theo dõi và nhìn được tổng thể cả một quy trình từ báo giá, từ câu pre-pack trước cho đến câu in rồi sau in, và người ta nhìn được các cái mức lợi nhuận nào người ta mong muốn. Ở đây phần mềm cho phép đưa vào nhiều sự lựa chọn, nhiều cái mức lợi nhuận theo cái phương án kinh doanh của công ty. Đồng thời nó cũng có những cái chỉ số về tài chính, những chỉ số của tài chính để cho cái người duyệt báo giá căn cứ vào đó, để căn cứ vào cái gọi là cái phân quyền của họ để phê duyệt cái báo giá. Over to you. And before we send the estimate to our customer, and to save time and effort, when obtaining a new quotation request for a repeated job with different quantities, and for such situations, the user does not need to elaborate a detailed estimate again. So the estimate is made for one base quantity and then simulated for multiple extra quantities with different simulation results. And finally, over here on the screen, you can see the estimate workflow screen with some of the possible stages or statuses that the estimate can undergo before it is sent to the client. Over to you. The line is not good. Can you kindly repeat again, because I cannot hear you clearly. Can you repeat again? Of course.
So before we send to our customer, and in order to save time and effort when obtaining a new quotation for a repeated job with different quantities, for such situations, the user does not need to repeat everything from the very beginning, but the estimate is made for one base quantity, and then it is simulated for multiple quantities. And the final screen that you can see over here is the estimate workflow screen with example of different stages or of different statuses that the estimate can undergo before it is sent to the client. Okay. Trước khi cái bản báo giá, đây vẫn nằm trong cái module báo giá. Trước khi cái bản báo giá này được gửi tới khách hàng thì cái nhân viên kinh doanh, người sử dụng có thể mô phỏng, simulate các cái giá tùy theo số lượng. Người sử dụng không cần phải quay đầu lại làm từ đầu cái quá trình tính toán như từ ban đầu, mà sử dụng tính năng simulate cái quantity, tức là mô phỏng thay đổi số lượng kèm theo các cái thông số chi tiết khác để đưa ra cái giá phù hợp theo số lượng cho khách hàng. Và sau khi đã chốt, tức là đã được approve, được duyệt cái đó, bắt đầu bấm nút và gửi cái đó cho cái báo giá đó cho khách hàng của mình. Over to you. Thank you. So moving from estimating into the production area, Sistrade ERP highlights a technical data sheet as the main data repository. It is a combination of graphical process management and digital job order, which contains all the technical data necessary for smart production. To start with the graphical process management, which gives possibilities for the users to control in real time the status of all the different graphical processes of all the products, and also confirm if the customer approves all the information, design files and samples. The graphical process can be created before the customer approves the job, and this way all the modifications meanwhile required by the customer, from the moment of sending of an estimate till the product delivery are recorded. Over to you. Okay. Sau khi cái mẫu kết thúc cái quy trình báo giá thì các cái lệnh thông tin sản xuất được gửi tới cái module sản xuất production. Thì ở đây tất cả các cái thông tin quản lý và quản lý cái quy trình sản xuất đó trên các hệ thống máy, các thông tin đều được quản lý dưới dạng đồ họa và dữ liệu theo thời gian thực, cho phép người vận hành, người sử dụng hệ thống có thể giám sát, theo dõi cái quy trình sản xuất cái đơn hàng đó cho tới khi hoàn thành. Over to you. Okay, thank you. So technical data sheet stores all the information related to a specific product that was previously approved through the workflow. Technical data sheets are fundamental in production of new products and repetition of products with changes. In case of Sistrade ERP technical data sheets, it is important to emphasize that all the data can be automatically imported into the technical data sheets from estimates or from digital job order. What does it mean in practical terms? It means that the user can compare the digital job order with the technical data sheet in terms of processes, in terms of materials, and other production-related details. Over to you. Chúng ta thấy rằng khi báo giá đã được gửi đi và được duyệt, lệnh sản xuất được tạo ra sẽ được chuyển sang cái module sản xuất. Ở đây nó có các gọi là product detail, thì toàn bộ việc nạp thông tin từ cái khâu gọi là gì, chuyển thông tin
từ cái khâu estimate sang thông tin datasheet này được thực hiện một cách tự động, và người sử dụng có thể sử dụng cái datasheet này để so sánh, để tìm xem là có cái sự không thống nhất nào không về quy trình in, về vật liệu in, về các cái chi phí liên quan khác. Điều đó là cái miêu tả trong quá trình chuyển dữ liệu từ khâu đặt hàng sang khâu sản xuất. Over to you. So associated with an estimate and graphical process, technical data sheets are fundamental in production of new items and repetition of products with changes. It is possible to provide, and it provides a reliable information flow, and it saves time. Technical data sheet stores all the information related to a specific product that was previously approved through the workflow, and which will include a signature of the responsible unit manager, as you can see on the screen. With this, let us sum up the label converting sector solution and move to carton and corrugated sector with the challenges that this industry sector presents. Over to you. Quý vị có thể thấy mỗi một cái bài in, một cái đơn hàng, họ đều được gắn với một cái gọi là technical data sheet. Trong đó có chứa đầy đủ các thông tin cần thiết liên quan tới đơn hàng đó, vật liệu, chi phí, báo giá, kèm theo chữ ký của phê duyệt của các cái nhân sự được thẩm quyền phê duyệt. Nó quản lý theo cái ticket như vậy, cho phép các cái quy trình sau kiểm tra đối soát một cách dễ dàng. Over to you. So moving on to the carton and corrugated. Very often the major problems of folding carton and corrugated printing process companies have to do with the imposition, printing plan definition, and taking care of complex products such as POS or POP displays, and also complex products with more than one component. For example, problems of finished product packaging and all the logistics related to the shipping of the goods. Among these problems, there is also the difficulty of management of the existing die cutting tools. A trend in the last couple of years, and also something we should all be concerned about, are the FSC or PEFC certification for the sustainability of our forests, and all the management related to production of certified products. And at last, many companies have to deal with the inefficient production planning or unreliable information from the shop floor control. Over to you. Ở cái phần slide này, chúng tôi muốn giới thiệu một số những cái vấn đề liên quan tới các cái giải pháp ERP cho in corrugated bao bì. Thì chúng tôi với kinh nghiệm của mình thì có đưa ra những cái vấn đề chính như ở trên hình ảnh. Ví dụ như quản lý cái công cụ bế cũng là một vấn đề mà trong các cái đơn vị mà sản xuất bao bì hộp ấy, là gặp nhiều vấn đề, gặp nhiều gọi là các cái khó khăn, cũng như sử dụng hiệu quả, cũng như là gọi là sao tiết kiệm năng lượng. Thì những cái vấn đề này chúng tôi thấy rằng hay gặp phải trong các khách hàng trong cái lĩnh vực in bao bì, và chúng tôi chủ động đưa ra các cái quy trình, các cái đề xuất để khi khách hàng xem xét thảo luận có thể áp dụng vào trong cái quá trình triển khai các giải pháp ERP của mình. Over to you. Over here to deal with just mentioned problems, there are a few solutions that Sistrade ERP can provide for a more sustainable management.
So how can we have a fast and easy imposition layout optimization? It can be done through a design library, as you can see, that we have built into our system with ECMA or with FEFCO standards. We can have an imposition layout definition in a quick way without the need of any external tools. For that, you can pick the design, then you select the different possible optimization to have the imposition plan without using any external software tools or having a technical designer dedicated to making the imposition plans just to the sales team to be able to send the quotation to the customer. It is quite practical approach, I would say, where everything can be done using software tools. Over to you. Ví dụ trên màn hình chúng ta thấy về cái phần chủng loại hộp thôi không ạ? Chủng loại hộp có hai tiêu chuẩn mà hay khách hàng của chúng ta và chúng ta cũng hay gặp, đó là tiêu chuẩn ECMA. ECMA là viết tắt của từ European Carton Maker Association, là tiêu chuẩn của hiệp hội sản xuất bao bì hộp châu Âu, hoặc là tiêu chuẩn FEFCO. FEFCO là European Federation of Carton Company. Đấy. Thì hai cái chuẩn này đã được tích hợp sẵn, được sử dụng một cách thuận tiện trong phần mềm. Ngoài ra, nếu có các cái loại sản phẩm hộp khác được thiết kế trên các phần mềm khác, thì chúng tôi cũng cung cấp cái phương thức, cái giao thức để chúng ta có thể input, tức là sử dụng các cái dữ liệu, các cái file dữ liệu được thiết kế trên các cái phần mềm khác, ví dụ như là CAD hoặc DFX, mà không cần phải qua một cái công cụ phần mềm trung gian để chuyển đổi hoặc là convert. Bởi vì mỗi khi chúng ta làm chuyển đổi hoặc convert thì thường sẽ nảy sinh lỗi, đúng không ạ? Thì xin phép được tiếp tục. Over to you. Thank you. So another possibility that we will be talking about is when we have a complex job, not a standard box, as you can see on the image. And we need some more variation of different shapes. There we basically can use CAD systems or our structural design system, and we can connect to the external systems and import all the necessary information from that system to ours. This image illustrates how we can read the content of the file, in this case ESCO, that is done in the external software, and understand what it contains. For example, in the file, the size of the sheet that I mentioned for the blades and their type, as it is always implies the control of costs in terms of die cutting tools. So this can be understood by integration with external software. Over to you. Quý vị thấy hiện nay các cái khách hàng sử dụng rất nhiều các phần mềm thiết kế. Ví dụ như ở đây là sử dụng phần mềm ESCO chẳng hạn. Thì các cái file được tạo ra bởi phần mềm ESCO thì đều có thể được tương thích và được sử dụng và được hiểu một cách đầy đủ trên phần mềm của chúng tôi. Từ đó giúp cho cái quá trình thiết kế và làm các cái báo giá được cách thuận tiện, không cần phải sử dụng không phải cần có những công đoạn trung gian hoặc các phần mềm trung gian để làm công tác chuyển đổi. Over to you. Okay, so when dealing with different, more complex jobs, besides the printing processes, the necessary materials for the products have to be taken into account. As it is one thing to have a folding carton where basically there is one main material, one substrate and inks, but when we produce multiple components, such as, for example, the bottom part of POS or POP box, where we can have many different materials in the process, with or without lamination, using corrugated or just folding carton.
it is necessary to take into account of all the different materials during the production process, as well as many other details, such as, for example, if the design is existing or a completely new one. Each part of the component has its own manufacturing process with all the different details. A mix of several components, materials, different processes throughout the product, and a range of levels of complexity. This one is for the estimate module for the corrupted carton. Am I right? Exactly. Yeah. Như quý vị thấy, khi mà chúng ta đã nói đến sản phẩm hộp hoặc là bao bì thì rất nhiều chủng loại vật liệu và giá thành của các loại vật liệu đó nó sẽ ảnh hưởng tới cái đơn giá của chúng ta cho khách hàng. Phần mềm này nó cung cấp đầy đủ danh sách các cái chủng loại vật liệu, giá thành và cái lượng hàng tồn kho ở trong kho, cho phép cái người lập báo giá lựa chọn được cái vật liệu nào phù hợp nhất cho cái đơn hàng của họ đang xây dựng. Đây là đang ở trong cái module là tính toán giá cho nhà máy in khắp Công ạ. Over to you. Thank you. And let us move on to, just one second, on to another slide. And here we can see how we can help to take care of what I've already mentioned, very important certification, which is FSC or PEFC. You can see the certifications on the screen. And this issue is quite tricky, as even if you have a FSC or PEFC certification, you cannot assure that everything is FSC certified. And here, what we offer. So you need to take care of all raw materials, and everything starts exactly in the very beginning of the process with the estimation that you need to send. So from that moment on, you can state that you are going to produce PEFC or FSC certified product, and the rules for certification will be followed. So the system will make you follow these rules. So to start with, you have to use a certified raw material, and from that moment on, when making a purchase order to your suppliers, it will require to make an order of certified raw material. And the system will check at the end, presenting all this in the reports for certification-related audits. Stating how many certified products have been sold, and of course include the quantities of certified raw material purchased, how much there is in stock, and to ensure that the products you are actually selling are certified by FSC or PEFC certifications. Over to you. Ở đây là trong cái ngành in bao bì thì nó có các tiêu chuẩn PEFC và FSC. Thì trong cái module của chúng tôi có thiết kế có các cái giao diện để giúp cho công ty in đáp ứng được các cái tiêu chuẩn này khi mà chúng ta in cho các khách hàng quốc tế hoặc sản phẩm của chúng ta được sử dụng ở thị trường nước ngoài. Over to you, please. Okay, thank you. And another issue that we will move on to is the management of die cutters and die cutting tools. And in this case, as in many companies, not just one or two, but hundreds or thousands of them. So built in the system, we have a tool for die cutting tool management, where we have every single die cutting tool identified. We know what is the product that is being used for, what are the dimension, machine, type of material used to cut with this tool, if it has automatic stripping tool or not, if there is any Pertinax or matrix related to the cutting tool. Another information provided is the supplier the cutting tool has been purchased from, and keeping track of everyday usage of this tool. So all this keeps us to follow the life cycle of a die cut.
So, for example, if it requires a repair, you can record it in the system. In short, everything is recorded in the system, not only where it was used, but also where it is stored. If you have shelves for your die cutting tool, you can know the position of the tool. For example, if you store the tool for repair on the shelf, let's say C on the row 25. Here we talk about die cutting tools, but imagine that in our software, you can manage all different tools this way. For example, such as engraving or braille or any other tools. Over to you. Chúng ta thấy rằng trong các cái ngành bao bì thì quản lý cái phần vật tư thiết bị sau in, ví dụ như là khuôn cắt đây, chúng ta có hàng chục thậm chí hàng trăm các loại khuôn cắt khác nhau. Vị trí để trong kho ở vị trí nào chúng ta cũng cần quản lý. Rồi không những chỉ có cắt mà còn có cả những cái thiết bị chẳng hạn như là engraving, tức là làm in nổi chẳng hạn, tạo hiệu ứng nổi chẳng hạn, dập nổi chẳng hạn. Thì những cái công cụ đó đều được quản lý một cách đầy đủ và chi tiết về số lượng, chủng loại, chất lượng, vị trí tồn kho và thậm chí ở để ở cái khay nào ở trong kho của chúng ta cho phép là chúng ta quản lý rất là chặt cái công cụ này. Over to you. Thank you. Now we will talk about how to deal with unreliable information from the shop floor control or from the shop floor. So let us start with, as we already mentioned for labels, a digital job order, which is a paperless solution so that we don't print any document, any job-related document. What it does, all this eliminates the time-consuming process of printing the document, going to the production area or the warehouse to give the instruction. So all this in our system can be done paperless, using different system screens for different production stages. The operator in the production area will receive the information on what is required for the job, its contents, materials necessary, and the production stages, as well as finally how to pack the job or where to ship. This way, everything in the system is in the system, and there is no need to print a single sheet of paper and to go and tell the other colleagues where the information is. So such approach eliminates the unreliable information on the shop floor. It stops, as I said, the printing of paper and all the instruction getting lost. And what is more, you have the access to updated information for every single job order that you have. Over to you. Ok, ở đây chúng ta thể thấy cái quy trình từ khi tức là cái lệnh sản xuất mục tiêu của chúng tôi là đưa ra một cái giải pháp đạt cái mục tiêu là không cần phải sử dụng giấy. Tuy nhiên trong quá trình triển khai thực tế tại Việt Nam thì chúng tôi cũng có những kinh nghiệm là xây dựng được cái lộ trình để chuyển đổi từ các quy trình sản xuất sử dụng giấy hoàn toàn sang sử dụng không cần dùng giấy. Để chuyển đổi một cách nhanh chóng như vậy cũng cần phải có những cái kế hoạch và lộ trình cụ thể. Chúng tôi có những kinh nghiệm để làm được chuyện đó, và khi chúng ta đạt được cái mức là các cái lệnh sản xuất mà được thực hiện hoàn toàn bằng điện tử thì nó cho phép cái việc tương tác, chỉnh đổi, sửa chữa, upgrade các cái thông tin này hoàn toàn có thể là thực hiện nhanh chóng và hiệu quả. Over to you. Okay, thank you. And before we finish the last stage, we will talk about transport and then we will move on to the warehouse. So how to take care about packing, palletizing, and transportation of goods. How we load goods into truck and how everything is related with logistics and of the product. So we start with defining outer case, as you can see in the screens, or the container box with the possibility to define all the information of what is being packed. For example, the type of carton or the type of corrugated box, the dimensions of the product, the number of items, and all the information necessary. So pallet definition and the loading of trucks or containers implies understanding how can we arrange our boxes on the pallet. You can see this in the image in the slide.
how many layers there will be on the pallet in order to meet the requirements of the customer, and the limitation of transportation methods. So as a result, we know how many pallets we have and the dimensions of those pallets. We know the number of pallets that can be loaded onto the vehicle or onto the container. So with this, and that is with the shipping of finished product, I want us to move into Sistrade WMS solution or Sistrade Warehouse Management solution, where I will present you various ways of solving different problems that the packaging or label companies can encounter in terms of their stocks and their purchases. Over to you. Ở cái module quản lý kho và vận chuyển đóng gói này, nếu khách hàng đã có sẵn những cái phần mềm, chúng tôi có thể sử dụng thông tin để tích hợp hoặc sử dụng. Chúng ta có thể thấy rằng là với phần mềm này có thể cho chúng ta được hình dung cụ thể là khi chúng ta đóng hàng vào trong kiện và trong crate theo các cái chiều như thế nào thì được cái số lượng nhiều nhất, chiều ngang, chiều dọc, đứng hay nằm, xác định được, hình dung ngay được, tính toán ngay được, xếp hàng theo kiểu như nào thì là hiệu quả nhất. Rồi sản lượng, cái khối lượng của cái khi đưa vào container dự kiến sẽ là bao nhiêu, thì tất cả các thông số này từ cái khâu đóng gói và cái khâu giao hàng đều có thể được tính toán trên phần mềm. Over to you. Okay, so moving on to WMS, let us look at what are the common problems for the printing industry companies that we base on our market experience and on our customers' experience. And I would like to summarize you these problems and challenges that the companies may have. So first one is the warehouse space and capacity and how to deal with the lack of it. Then material labeling, lack of specialized manpower, time-consuming warehousing tasks and which cause delivery delays, packing and palletizing, as we already spoke, and loss of information between ordering and between the delivery entities. Over to you. Chúng ta thấy liên quan đến cái module quản lý kho thông minh ạ. Các cái vấn đề mà ở trên màn hình ấy, thông thường hay xảy ra với các cái doanh nghiệp, ví dụ như là làm sao để tối ưu hóa cái vị trí và cái diện tích kho để lưu trữ, rồi các cái thông tin liên quan đến đặt hàng cho đến khi tồn kho, rồi vấn đề nhân lực để vận chuyển, quản lý kho và đóng gói và ship pallet. Thì đây là những vấn đề thường xuyên gặp phải, đối với các cái đơn vị, các công ty sản xuất, đặc biệt là trong ngành in bao bì, in nhãn hàng, in các tông. Thì chúng tôi đều phát triển các cái giải pháp cũng như các quy trình xung quanh với mục tiêu để giải quyết các vấn đề này một cách hiệu quả. Over to you. So stocks and purchases management is crucial. As we all know, the performance in this area has direct outcomes in financial and operational results. So here the adoption of faster, simpler, flexible stocks and purchase tool is essential to support the decisions. To solve this and many other warehouse-related problems, we offer our warehouse management solution. And now I will approach the problems that I mentioned step by step. So let us go to the first problem, which is, again, when dealing with warehouse capacity problems, the first tool to consider are the ones allowing you to optimize it. So through Sistrade, you can define multiple virtual warehouses with location designs and assign the capacity to each virtual warehouse, as you can see here on the screen. Over to you. Ta thấy rằng là với tính năng này nó cho phép quản lý nhà kho về mặt vật lý, quản lý các cái chỗ để các cái cuộn, những cái kiết hàng vật liệu sao cho hợp lý nhất, chỗ nào còn trống, chỗ nào còn có thể để được, và tính toán kèm theo các cái thông tin cần thiết giúp cho cái quá trình quản trị cái kho vật liệu của mình, của doanh nghiệp được thực hiện một cách chính xác.
Over to you. Okay, so over here in your warehouse, as you can see, every location will have coordinates. It can be either a QR code or 2D types and this will allow you easy tracking. And whenever necessary, you will be able to print these locations. Over to you. Các cái kiện hàng, kiện vật liệu được đánh dấu, thậm chí tọa độ luôn, và đánh dấu bằng barcode, được kiểm tra và cập nhật vào trong hệ thống, cho phép chúng ta quản lý chi tiết luôn trên cái hệ thống này từng kiện hàng. Over to you. Okay, and through real-time location system labels, all the material movements can be monitored in real time, and this way you can have an overview of up-to-date inventory. Over to you. Chúng ta thấy rằng là trên các cái nhãn này, họ đều tích hợp cái nhãn RFID đó. Với giải pháp này thì các cái vật liệu đó nó sẽ được theo dõi, được checking theo thời gian thực, cái quá trình di chuyển và được vận chuyển trong toàn bộ không gian của nhà máy. Đấy, đây là một cái công cụ để quản lý vật liệu như vậy. Trên các vật liệu đều có gắn cái nhãn RFID, quý vị nhìn thấy ở giữa đấy ạ. Okay, with Sistrade multi-layered security architecture, we have updated it in Sistrade to 3 people, and this way, in the mobile warehouse, when dealing with the very sensitive and security materials, you will need the signatures of 3 people, and this we call it like 6-eye principle, which means that the eyes of 3 people will be necessary for you to deal with such security or sensitive materials. Over to you. Chúng ta thấy rằng là thậm chí có những cái nhà kho chứa những cái vật liệu hoặc là những vật liệu mà quan trọng, mắc tiền hoặc là đòi hỏi phải có cái sự giám sát chặt chẽ về thông tin, thì chúng tôi thiết kế sẵn những cái protocol, tức là những cái giao diện, những cái quy trình khi cho phép người vào trong kho. Chúng tôi gọi nó là nguyên tắc 3 mắt và 3 chữ ký, 6 mắt và 3 chữ ký, tức là phải có ít nhất 3 người được ủy quyền thì hệ thống này mới cho phép truy cập, access, tức là đi vào cái khu vực nhà kho này. Đây là một cái tính năng về dành cho những cái nhà kho bảo mật. Over to you. Okay, thank you. Again, to keep track of all the orders and all the receptions, what we've done, we have created a multi-delivery plans, where for every single item, the user knows if it is delivered to a different addresses or different warehouses. Individual item has also specific delivery instruction details. Over to you. Ở đây chúng ta thấy nó có rất nhiều các cái kit, rất nhiều những cái data sheet theo dõi gần như là đầy đủ các thông tin về cái vật liệu trong nhà kho. Để nói kỹ thì rất là mất nhiều thời gian. Chúng tôi hy vọng rằng sau cái buổi này, nếu có nhu cầu, chúng tôi sẽ tổ chức các cái buổi demo thực tế tại các doanh nghiệp, và nếu quý vị có nhu cầu thì vui lòng đăng ký qua cái contact của chúng tôi, cái bạn đang phụ trách admin cái buổi FNX này. Chúng tôi đã và đang làm như vậy. Cũng phải cảm ơn một lần nữa, cái buổi trình diễn này nó kéo dài hơn một chút so với dự kiến. Cũng rất mong quý vị đại biểu nán lại thêm một chút để chúng tôi chia sẻ thêm một số thông tin. Đây là một cái giải pháp tôi nghĩ rằng rất thiết thực cho các cái doanh nghiệp quản trị, các cái quản trị doanh nghiệp của chúng ta. Over to you. Okay, and over here, additionally, we provide the quality assurance instructions and tests so that the user knows in what situation is each material. You can see the test results, and for moving into another area is material labeling.
It is manual and very slow task, as you know, in many companies. So to speed it up, Sistrade created a lot control concept. And that lot control concept consists of automatic barcode generation for every single lot, for every individual lot. Over to you. Yeah. Ở đây chúng tôi trong cái hệ thống quản lý kho này, chúng tôi có một cái tính năng, có nhiều ạ, nhưng mà có một tính năng cũng khá thú vị, tự động sản sinh ra mã vạch. Mã vạch này thì rất nhiều doanh nghiệp sử dụng rồi, nhưng trong phần mềm này chúng tôi có tính năng tự động sinh ra mã vạch cho từng cuộn vật liệu một cách tự động để quản lý trên hệ thống. Over to you, please. Okay, so for any lot or doesn't matter if it's raw material or if it's work in progress or if it is a finished product. So label for these lots are issued automatically, and what is more, it is customized for each lot type, covering all the standards, such as, for instance, GS1 standard, EN barcode, or GTIN barcodes. Over to you. Ở đây chúng ta cái hệ thống sinh ra mã vạch thì theo các cái chuẩn quốc tế rồi, cũng không có cái gì là phức tạp cả, có thể theo chuẩn GS1 hoặc là chuẩn EN hoặc là chuẩn GTIN. Cái việc đó không có khó khăn gì về kỹ thuật. Vấn đề là phải đưa ra được cái quy trình và cái thông tin chuẩn để giúp cho cái quá trình quản trị nó được thuận tiện và dễ dàng. Over to you, please. Okay, thank you. So, as prolonged warehousing tasks, you know, can cause delivery delays, Sistrade has taken measures to prevent this through the mobile picking interface. The entire warehousing process management is more simple and efficient with greater mobility. So you can have access to the inventory and you can monitor the warehouse capacity in real time and permanently. For that, we provide, as you can see, a graphical capacity feature. And moving into the area of picking and packing, packing lists, we provide and we ensure that the user has full control of delivery plan and of all deliveries related to this plan, either on-time deliveries or the delayed deliveries. Over to you. Quý vị thấy rằng là ở đây cái việc mà truy cập vào cái hệ thống quản lý kho này được thực hiện trên máy tính hoặc là các cái công cụ làm việc là chắc chắn rồi. Tuy nhiên chúng tôi có phát triển thêm các cái giao diện để sử dụng các công cụ cầm tay, các cái device cầm tay để cho các người quản lý hoặc là những cái nhân sự quản lý có thể sử dụng một cách di động và sử dụng quản lý kho một cách thuận tiện, không cần phải truy cập vào máy tính hay là về văn phòng của mình. Okay, so for packing and palletizing problems, we have an automatic labeling of finished products. So what happens? You can either have a direct inkjet printing or you can have label printing, as you can probably see on the videos. Over to you. Sau khi mà đóng gói rồi, gửi nhãn đi rồi, thì chúng tôi thiết kế một số các cái thiết bị tự động dán nhãn được in sẵn lên trên thùng hàng, hoặc là có thể in full dữ liệu lên trên thùng hàng tùy theo yêu cầu. Okay, so to further reduce human intervention and time spent on labeling process, the process of packing of individual packages has been revised to identify the group package and to print those labels automatically. Chúng ta thấy rằng là để in các nhãn ấy, nó cũng có hẳn một cái giao diện để quản lý toàn bộ các máy in nhãn trong cái dây chuyền đó, ở trong công đoạn đó, đảm bảo là các cái nhãn được in ra không có thừa, không có thiếu, không có sai. Over to you. Okay, thank you.
So to even further to advance with continuous improvements and to boost the performance, the warehouse employees can keep track of finished product and output in the packaging line through the end on board. If we go even further and if you want to reduce the process even further, we can have integration with robots, as you can see, so that the human error is reduced with automation of palletizing process. You can have the video with example of it. Ở những cái quy mô doanh nghiệp mà lớn hơn mà sử dụng hệ thống đóng gói tự động hóa bằng robot, chúng tôi cũng có thể tích hợp được cái phần mềm này vào cái hệ thống quản lý dữ liệu thông tin của robot để làm sao tiếp nhận và các cái hàng hóa được đóng gói về mặt vật lý được nhận đầy đủ và chính xác tới cái khâu đóng gói và giao hàng. Over to you. Okay, so another stage is the same rule of integration, and this time with automated guided vehicle can contribute to efficient warehousing management through the reduction of specialized manpower and of accidents, of course. And here you see the path of how the help of automated guided vehicle can help the pallet transportation within the warehouse, and this process is completely automated. Hơn nữa thì nếu với những cái kho mà sử dụng xe tự hành, ví dụ như chúng tôi thăm nhà máy của một số doanh nghiệp lớn ấy, người ta sử dụng robot tự hành để vận chuyển sản phẩm, thì chúng tôi có thể tích hợp được cái giải pháp cái module MES để điều khiển quản lý dữ liệu, theo dõi cái quá trình vận hành của các cái xe tự hành đó trong cái khuôn viên của nhà kho và nhà máy. Over to you. Okay, so the implementation of warehouse management system can reduce your warehouse management costs up to down by 40%. It can have a huge impact on the entire production process, making it more efficient and more profitable. So knowing that no system can bring visible benefits by operating in an isolated manner, I invite you to explore another Sistrade ERP solution, which is aligned with the main Industry 4.0 concepts as a result of providing more effective management. And I would like to invite you now to move on to our MES solution and look at what kind of solutions we have for the production areas. So, okay. over to you. Let me translate. Theo như thống kê những khách hàng thực tế của chúng tôi, cái module quản lý nhà kho có thể giúp giảm thiểu chi phí quản lý kho, có những trường hợp tới 40%. Và sau đây chúng tôi muốn trình bày thêm về cái module là thu thập dữ liệu sản xuất online real time. Over to you. Okay, so in order to further explore our system, and this will be our final stage, as I can see the time is pressing also upon us, I would like to talk about why it is important to collect data from production and how can we give meaning to huge amounts of data collected. So what comes from collecting and analyzing production data, and what usually happens if we don't do this? So to understand how we can reduce or completely avoid so-called bottlenecks in the production, let us look at practical case where, for example, you have a lack of capacity in some post-press section, or a bottleneck created by time-consuming type of tasks, for example, packing of product. So should you buy more additional equipment, or should you increase the number of employees, of human resources? Or maybe it is a better situation just to analyze what happens. So how can you do this? You can do this through automatic data acquisition and through monitoring. All this data analyzed and combined
allows you to know the downtimes and reduce them or distribute the tasks according to the output. And this way to remove bottlenecks, and I will explain later how this is done with Sistrade MES solution. Over to you. Hiện nay nhiều doanh nghiệp đang thực hiện cái việc thu thập dữ liệu hệ thống máy sản xuất một cách thời gian thực và online. Cái này không mới, cái xu hướng hiện nay đang phải làm. Trong cái ngành in, bao bì và nhãn hàng ấy, thì tại sao chúng ta lại phải quan tâm đến vấn đề này? Thì thực ra đó là khi chúng ta có đầy đủ thông tin về cái quá trình đang diễn ra thực tế đối với hệ thống máy, hệ thống thiết bị của mình, từ phần in đến phần sau in đến đóng gói, chúng ta sẽ tránh được hiện tượng là bị dồn ứ hàng trong quá trình sản xuất, tránh được hiện tượng phải đầu tư thêm nhiều máy móc thiết bị không cần thiết, tránh được việc là gì phải tuyển dụng thêm nhân công. Thì khi chúng ta có được cái dữ liệu đầy đủ như vậy, ta sẽ tối ưu hóa được cái quá trình sử dụng thiết bị của chúng ta. Over to you. Okay, so very often you need the information here and now, as it assumes that the maximum efficiency of production will be had. So how can you achieve your goal of cutting costs and of increasing profits as well as reducing waste if you analyze the production information from the past, basing your decision on the information that is outdated? And another reason is also the human resources and who are the main assets of any companies, but they can also very often create quite big problems. And those problems are that repetitive tasks day to day, year after year, can sometimes cause fall in productivity. So how to increase the performance of such employees? So it might be much simpler than you think, for example, by data acquisition directly from the machine, automatic data acquisition, and by installing a screen that is visible from all the machines on the shop floor, which automatically displays the target versus the real. And this way is a great tool to increase healthy competition on the shop floor. Over to you. Cái thông tin mà chúng ta thu thập được sẽ giúp cho chúng ta tối ưu hóa và tránh được các công việc lặp đi lặp lại trong cái quá trình vận hành và sử dụng máy móc, và tăng được cái hiệu suất của người lao động. Over to you. Okay. Another two issues that might be very important, which is control of costs, because there is very often mismatch between what was estimated and the actual values. And sometimes this mismatch has no visible source. So it is very important to see what was estimated and what is the real information from the production to successfully manage all these costs. Over to you. Thực ra là theo dõi cái hiệu suất thời gian thực của máy dừng hay máy chạy cho phép chúng ta so sánh và đánh giá được hiệu quả của công tác kế hoạch sản xuất của chúng ta. Những cái gì chúng ta dự kiến có thể nó sẽ khác so với thực tế. Cái này cũng đã xảy ra, chúng tôi trải nghiệm ở trong các cái dự án triển khai MES cho các cái nhà máy tại Việt Nam. Và theo dõi được thời gian thực sẽ là một công cụ hiệu quả để giúp cho lãnh đạo và quản trị theo điều chỉnh hợp lý. Over to And you. the last one is the asset and equipment management. It is always requires very special attention from any organization because the poor management can lead to huge losses. So how can data be of use in this case? It is not only useful to collect and analyze data for corrective and preventive maintenance, but also for predictive maintenance, which I will talk to you at the end of our presentation. As given a set of data, it can anticipate equipment breakdown. So again, given you the reasons, let us move into data collection advantages and the ways of doing it. Over to you. Trong quá trình này thì nó có cả cái tính năng là
theo dõi quy trình bảo dưỡng thiết bị, dự đoán lỗi xảy ra trong tương lai để cho chúng ta có được các cái kế hoạch bảo dưỡng thiết bị theo định kỳ hoặc là theo tình trạng thực tế của máy. Over to you, please. So Sistrade has the right tool to push your company to the fourth industrial revolution or industry 4.0, optimizing, automating, and controlling your production line. One of our key applications is MES, or Manufacturing Execution System. It delivers solutions to plan, to collect data, to supervise, and to control the industrial process. So Sistrade offers solutions allowing to generate information to quickly support decisions and to increment productivity. So, okay. Go ahead, over to you. Yeah. Chúng ta thấy rằng là trên các cái máy nó sẽ có lắp các cái sensor hoặc là các cái bộ thu thập dữ liệu trên toàn bộ hệ thống thiết bị chúng ta, kết nối qua cái giao thức mà chúng ta gọi là Internet of Things đó, sẽ kết nối vào các cái thiết bị thu thập dữ liệu và chuyển về máy chủ hiển thị trên dashboard. Và lúc đó chúng ta thấy người quản lý sản xuất, người quản lý doanh nghiệp có thể nhìn thấy rõ ràng những cái thông số của hệ thống đang vận hành. Over to you. Okay, so let us get a general overview of supervisory control or data acquisition, which as we call SCADA, which is a web-based software. It retrieves data from operators, machine sensors, PLCs or programmable logic controllers, and various devices within the plant. This can be done even in remote plants. So SCADA has the ability to present a 3D plant of all the machines and operators, as well as processes in real time. So this allows you to reduce the unproductive time. And over here below you have, sorry, just to finish, some examples of the signals, which I'm sure you will let know, such as temperature, weight, etc., etc. Over to you. Okay. Chúng ta thấy rằng với cái máy ấy, ở đây ấy, đối với hệ thống máy ấy, chúng ta có thể có rất nhiều các cái thông tin lấy được qua các hệ thống sensor, ví dụ như là tốc độ máy chạy như nào, độ dày của vật liệu ra làm sao, bộ đếm, rồi xử lý cái mức độ tiêu thụ khí, ga, rồi nhiệt độ và các phân tích năng lượng khác, tất cả nó đều được thu thập bằng các cái sensor tương ứng, sau đó chuyển về cái hệ thống quản lý trung tâm. Over to you. So over here, I will show you the ways of production data collection, which is PC and industrial terminal. So the first two ways, as I told you, is through PC or through terminal data collection, which involves placement of collection points with the installation of industrial consoles for a group of machine or just for one machine. It can be registered by barcode, by touch, or by the number of, for example, such information as the number of job orders, operations incorporated in materials, etc. And another way is through PLCs, programmable logic controllers, which will be installed in also again for one machine or for a group of machines. And over here you can see how they are installed, and they can give you speed information on, off, run, stop. And before I'm passing to you, I will just present you here several installations that we already have done for our customers. Over to you. Chúng ta thấy rằng là dữ liệu này có thể lấy bằng sensor, hoặc chúng tôi có thể kết nối với các bộ điều khiển PLC trên các cái máy sản xuất công nghiệp để lấy các thông tin từ đó ra. Màn hình ở trên chúng ta thấy là những hình ảnh thực tế. Chúng tôi kết nối với các cái PLC của Siemens hoặc là của Omron, và thực tế triển khai ở các cái nhà máy ở chúng tôi ở Việt Nam, ví dụ như ở Trường Hải, chúng tôi cũng có rất nhiều các chủng loại sensor và kết nối với rất nhiều với các cái bộ PLC điều khiển để thu thập dữ liệu. Over to you. Okay, so in order for you to understand what kind of information you can get using this
this kind of integration with either PLCs or installing the PLCs, I provide you our interface screen. So over here you have an interface of a shop floor control with data acquisition. So you can see all the details that are possible to be retrieved from your equipment, such as I told, runs, stop, speed in different units, OEE, and I will be continuing. Over here you have some more information. Over to you. Ok, chúng ta có thể có được đầy đủ các thông tin về máy móc, thậm chí nói chung có thể gọi là OEE, tức là cái chỉ số về tính hiệu quả của máy, overall equipment efficiency. Thì chúng ta có, tôi nghĩ rằng khá là đầy đủ thông tin để cung cấp được cho phục vụ cho quá trình quản lý sản xuất và quản lý doanh nghiệp. Over to you. Okay, so I will just give you two more examples of the screens with all the data that can be retrieved, data from production, data of the package, what shift it was made in, again, the data of overall equipment efficiency by shift with all the charts and all the information, as you can see. It's just one example, but we can retrieve any data that is useful to any company. Over to you. Thực ra cũng rất nhiều thông tin, đúng không ạ? Chúng ta thấy rằng là khi có được hệ thống thu thập dữ liệu này thì cái vấn đề là chúng ta sử dụng nó như thế nào cho nó hiệu quả trong quá trình quản lý của mình. Thì với tư cách tư vấn thì TechPro sẽ xây dựng được các cái thông số cũng như là các cái chỉ tiêu đánh giá cùng với khách hàng để làm sao lấy cái dữ liệu nào cần thiết và sử dụng nó như thế nào phục vụ cho quá trình quản lý. Over to you, please. So you remember I was talking about increasing the employee performance. So over here I provide you an example of how the performance on the shop floor can be increased, and this is done through, sorry, I probably jumped onto the previous slide. Exactly. So this can be done through Onboard or Sistrade Onboard, which is a visual management tool installed on the shop floor, and it allows instant monitoring of a work center performance. What is the idea? The idea is to have a clear message so that everyone working in the factory can see it and can be easily interpreted, and one knows if the production is good or if the production is bad, which means if the production is according to what was defined as a goal, as an objective, or if it is below. Over to you. Chúng ta đi thăm bản thân tôi cũng được cơ hội nhiều vào thăm các cái nhà máy sản xuất in bao bì của Việt Nam và của các doanh nghiệp đầu tư nước ngoài. Thì bên cạnh máy họ sẽ có những cái bảng to hiển thị tốc độ của máy, thế thôi, chưa có thông tin gì nhiều thêm. Với giải pháp này chúng tôi sẽ có những cái bảng dashboard để treo to ở khu vực sản xuất và khu vực quản lý để giúp cho người vận hành máy, công nhân vận hành máy, người ta nhìn thấy là thực tế hiện nay cái công việc của họ có hiệu quả hay không, cái thiết bị của họ có vận hành được có hiệu quả hay không, họ có cần cải thiện hay không. Thì đấy là một cái ví dụ cụ thể mà tôi cũng muốn chia sẻ. Okay, and moving into another area of improvement, which is Sistrade continuous improvement, or widely known as Kaizen, is an interactive platform to support continuous improvement meetings. The solution designed for simple and intuitive user logic. So the user is able to work on the platform without training. The access to information is simple and data interpretation is fast. And over here you can see the videos how we transform the meetings, Kaizen meetings or improvement meetings before and now, how the companies are seeing their data interpreted, how the companies are having the data interpreted in very quick way. Over to you. Khi chúng ta nhận được các thông tin về máy, hệ thống máy trực tiếp, các cái màn hình touch screen sẽ cho phép người quản lý, người vận hành điều độ sản xuất có thể có những cái điều chỉnh, có những cái chỉ thị, có những cái điều chỉnh phù hợp để đạt được cái mục đích. Over to you. Okay, so before we finish our presentation, I would like just to move into
in a couple of slides into an area of new generation of SCADA and what can be done even one step further within the companies besides what we are already doing. And as we know that because the data is the core of Industry 4.0, and especially nowadays, the large amount of data within the company is without treatment, give no use, and instead of benefiting companies actually can be harmful. So before any decision is made, the data needs to be effectively transmitted, cleaned, and treated. So as you can see, the shift from the SCADA that we spoke about and that we are now shifting to, the new generation of SCADA comes with the large amounts of data. Where we previously used a SQL server, now we are replacing it by Mongo database to handle the huge amounts of data. Over to you. Chúng ta biết rằng hiện nay câu chuyện đang hot ở trong Việt Nam đó là Big Data. Các doanh nghiệp lớn, các cái nhà đầu tư lớn đều đầu tư vào cái công nghệ này. Thì Big Data ở đây, họ sử dụng ở đây cũng thế ạ. Với thế hệ SCADA mới thì nó cho đòi hỏi là phải có cái dữ liệu cực kỳ nhiều. Họ phải thay đổi cấu trúc server, thay đổi các cái giao thức truyền thông. Và chúng tôi đưa ra một cái thế hệ mới, SCADA mới, đáp ứng cái nhu cầu thu thập và xử lý dữ liệu số lượng nhiều cho các khách hàng chúng tôi. Over to you. So what does Sistrade MES do integrated with another machine system? You can have such information as record sensor data, you can have real-time monitoring. For example, for each job order, Sistrade MES loads all the production process parameters of all the production equipment using the data from the equipment system software. Over to you. Ở đây với thế hệ mới, SCADA thế hệ mới cho phép can thiệp sâu hơn, nhận được nhiều dữ liệu từ nhiều chủng loại sensor khác nhau, tốc độ xử lý nhanh hơn, đáp ứng được tốt hơn cái nhu cầu quản trị. Over to you. So here you can see graphical user interface very quickly, which gives you the details of equipment variables, equipment rendering, or real-time equipment status, which kind of takes your equipment management into another level. And moving a little bit further, let us have a look what are the advantages of the new generation of SCADA. So all equipment parameters can be uploaded automatically. You can have real-time equipment status. You can have automatic consumption records. You can you have log of all the sensors such as consumption, productivity, analysis, etc. And over to you. Các cái ưu điểm của hệ thống SCADA mới được chúng tôi thể hiện ở trên màn hình. Quý vị có thể xem, và nói chung là chúng tôi đang ở trong quá trình liên tục phát triển, liên tục hoàn thiện cái giải pháp của mình nhằm đáp ứng các cái nhu cầu ngày càng cao hơn của khách hàng. Over to you. Okay, so this is the last stage of our presentation, and finally, well, after seeing it all and after seeing the SCADA and new generation of SCADA, you might ask what makes the new generation of SCADA so special. And this is a move towards the fourth industrial revolution through three main concepts, which is the amount of data collected each moment, what we call big data, structuring of big data, and data analysis. And as well as Internet of Things, which is an automatic data sending between the equipment. So to fully understand the potential and to finish and conclude my presentation, I would like to give you two practical cases. So just imagine that, for example, in the production, a lot of products has a defect, but there was no alarm generated during the production process. So all big data is saved, and through the data analytic techniques, a combination of factors and certain conditions like humidity or temperature
allows to statistically determine what was the cause of that defect. And as we go, the same goes for the equipment breakdown, that through breakdown data history from sensors. Again, before the equipment breakdown happens, we can use data analytic techniques, and they help us to anticipate breakdown and start the preventive maintenance. So over here you have just an example, a simple example of how these data analysis techniques can help you improve your performance. Over to you. Chúng ta biết rằng ở đây chúng tôi phát triển cái giải pháp này dựa theo ba cái xu hướng thôi ạ. Một là Internet of Things, đó là cái việc truyền và gửi dữ liệu qua các cái thiết bị. Thứ hai là cái Big Data, đó là cái cơ sở dữ liệu mà chúng ta thu thập được. Và thứ ba đó là phân tích cái và sử dụng cái dữ liệu đó để làm gì. Thì đó là ba cái vấn đề mà chúng tôi quan tâm tới và chúng tôi nghiên cứu và phát triển và ứng dụng trong cái giải pháp này. Thu thập dữ liệu qua cái cấu trúc qua Internet of Things, lưu trữ dữ liệu trên các cái server, trên các cơ sở dữ liệu lớn, các cái dịch vụ Big Data, và phân tích dữ liệu, đưa ra các cái đề xuất cũng như là các cái khuyến nghị để chúng ta điều chỉnh trong quá trình sản xuất. Over to you. So once again, I thank you all for bearing with me for almost 2 hours for the presentation. And over here, just to end our presentation, I would like to give you a short history of our company. We are also counting a little bit more than 20 years. We were founded in the year of 2000, and we started our international globalization of the company in 2004 with our first customer in Slovenia. And as you can see, we started moving into different countries and different continents such as Poland, Colombia, Angola, Mexico, Istanbul, and in the last years on the Thai market or in the Ivory Coast. So I would like to remind you that our system is used by more than 5,000 users from printing and packaging industry in over 30 countries in the world. And our system is translated, and our company team speaks over 15 languages. So thank you once again for your support. And obviously, if you have any questions, you are more than welcome. I don't know if we have any time for questions. Okay, thank you, Vanessa. Chúng tôi có một số cái slide cuối giới thiệu về công ty. Thì hiện nay cũng có cái quá trình phát triển 20 năm, và hiện nay chúng tôi đã có được khoảng 5.000 cái user trên toàn thế giới. Với can you back your slide for the customer base? Check out. Can you back your slide, previous slide? Previous slide, of course. Just give me 1 second. Right. Okay. So customer base, please. Yeah. Chúng tôi có khoảng 5.000 user trên toàn thế giới và được sử dụng tại khoảng 30 quốc gia. Phần mềm của chúng tôi được sử dụng khoảng 15 ngôn ngữ khác nhau. Riêng năm vừa rồi chúng tôi triển khai 7 dự án tại Thái Lan, và hiện nay đang có 2 khách hàng tại Trung Quốc. Việt Nam thì chúng tôi đang cố gắng tiếp cận, giới thiệu và trao đổi với khách hàng. Hy vọng rằng với sự quan tâm, sự ủng hộ của các quý vị, chúng tôi có cơ hội để chúng tôi đóng góp một phần vào sự nghiệp phát triển của ngành công nghiệp in, bao bì và nói chung, bao bì và đóng gói, bao bì và hộp nói riêng. Xin cảm ơn. Cũng 2 tiếng rồi được không em? Dạ vâng, hơn chương trình dự kiến là có 30 phút thôi, nhưng mà kéo dài 2 tiếng. Rất cảm ơn, rất là sự quan tâm và theo dõi của quý vị. Các câu hỏi sau đây nếu chúng ta có, chúng tôi sẽ xin ghi nhận lại và sẽ xin được trả lời sau, bởi vì cái thời gian nó cũng muộn rồi, nó còn liên quan đến công việc và gia đình nữa, cũng không dám là
kéo dài thêm. Các câu hỏi đây chúng tôi rất cảm ơn và chúng tôi sẽ trả lời cho từng câu hỏi một. Xin trân trọng cảm ơn và xin kính chào. Chúng ta cảm ơn anh chị đã tham dự buổi webinar ngày hôm nay của TechPro tổ chức. Đây là buổi đầu tiên trong chuỗi webinar tổ chức thường kỳ hàng tháng. TechPro sẽ giới thiệu tới anh chị những cái công nghệ mới nhất trong ngành in ấn bao bì, đặc biệt là bao bì nhãn hàng, và quan tâm rất là nhiều đến phần in bảo mật, truy xuất nguồn gốc. Ngày hôm nay thì theo thông báo từ phía ban tổ chức thì em xin phép nhắc lại, đó là đúng ra trong chương trình của chúng ta là sẽ có 2 mini game vào buổi sáng và buổi chiều. Tuy nhiên thì do nội dung của các diễn giả rất là hay, đúng không ạ, rất là thu hút, cuốn hút của chúng ta bị trôi cái thời gian mà không chơi được mini game. Vì vậy nên ban tổ chức đã quyết định là dành ra 2 phần quà đó cho các buổi sáng và buổi chiều. Các anh chị có câu hỏi hay nhất, ban tổ chức sẽ tặng quà và phần quà sẽ được công bố ở trên group Zalo. Group Zalo của webinar đã được tạo cách đây nửa tháng rồi và đã thu hút được khoảng 200 người tham gia. Rất là mong anh chị có những cái thông tin trao đổi sau buổi hội thảo, chúng ta có thể chat vào đó. Ban tổ chức cũng sẽ nhận thông tin và phản hồi lại ngay. Đặc biệt phần cuối em có nhận được khoảng 30 câu hỏi từ các anh chị về giải pháp ERP, về giải pháp liên quan đến tem nhãn chống giả. Thì toàn bộ các thông tin em xin phép là được chia sẻ với anh chị như sau. Các anh chị để lại thông tin có số điện thoại, TechPro sẽ đặt lịch tư vấn một. Đặc biệt các anh chị có mong muốn demo dùng thử và đi tham quan các đơn vị, các nhà máy đã sử dụng sản phẩm phần mềm giải pháp rồi, TechPro sẽ cố gắng đặt lịch sớm nhất và anh chị sẽ được tư vấn trực tiếp từ chuyên gia. Vâng, một lần nữa xin cảm ơn các anh chị, quý vị đại biểu, cảm ơn đội kỹ thuật và cảm ơn admin. Xin được gửi lời chào và cảm ơn và chúc sức khỏe. Dạ vâng ạ. Kính thưa anh chị thì em rất là cảm ơn anh chị, và một lần nữa thì em cũng xin phép thông báo ở trên web, đó là toàn bộ các tài liệu do các diễn giả trình bày thì đều được Việt hóa và gửi lại cho anh chị qua email. Đặc biệt là phần thông tin liên quan đến nhận quà tặng trong mini game, quà tặng trả lời câu hỏi và quà tặng của chương trình sẽ có nhân viên gọi điện xác nhận và gửi về tận nhà cho anh chị hoặc trong giờ hành chính tại địa chỉ mà anh chị công tác. Ngoài ra em cũng xin thông báo là vào ngày 4 tháng 1 dự kiến TechPro sẽ tổ chức một webinar tương tự và sẽ có chủ đề liên quan đến phần ERP và phần tem nhãn. Em cũng rất là mong muốn nếu anh chị có các câu hỏi liên quan đến phần này hoặc cần có những cái thông tin liên quan, bên em sẽ bố trí các anh chị tư vấn, đặc biệt là các chuyên gia tư vấn nước ngoài hỗ trợ mình trực tiếp. Em rất là mong muốn đây sẽ là một cái sân chơi trong lĩnh vực cung cấp các giải pháp công nghệ mới trong ngành in, và anh chị cũng có thể đề xuất các cái yêu cầu mong muốn qua email hay là qua website của chương trình, đặc biệt là landing page hoặc đặc biệt là group Zalo mà em đã tạo ạ. Thì rất là cảm ơn và hẹn gặp lại anh chị vào tháng tới ở webinar tiếp theo. Webinar sắp tới sẽ có nội dung mới đúng không? Dạ vâng ạ, nội dung mới nhưng mà cũng sẽ xoay quanh chủ đề là ERP cũng như là về Smart Label ạ. Rồi, xin cảm ơn mọi người ạ. Cảm ơn anh chị ạ. Cảm ơn.